Unit 7. Recipes and eating habits. Recipe. Recipe, công thức làm món ăn. Prawn. Prawn, con tôm. Fantastic. Fantastic, tuyệt diệu. Salad. Salad, rau trộn. Ingredient. Ingredient, thành phần hoặc nguyên liệu để làm món ăn. Celery. Celery, là cần tây. Spring onion. Spring onions, hành lá. Mayonnaise. Mayonnaise, nước sốt chấm mayonnaise. Versatile. Versatile, là nhiều tác dụng. Drain. Drain, làm ráo nước. Peel. Peel, gọt vỏ, bóc vỏ. Combine. Combine, kết hợp. Starve. Starve, khổ sở vì đói. I'm starving, tôi sắp chết đói rồi đây. Chunk. Chunk, khoanh hoặc khúc. Tức là cắt thức ăn ra làm khoanh hoặc khúc thì mình dùng từ chunk. Pasta. Pasta, món mì sợi, mì ống. Butter. Batter, bột nhão làm bánh. Trước khi chúng ta muốn làm được bánh thì chúng ta phải nhão bột. Thì cái bột nhão đó gọi là batter. Stir fry. Stir fry, xào. Deep fry. Deep fry, rán ngập mỡ, đặc biệt là khi người ta rán xúc xích. Deep fry, rán ngập mỡ. Hoặc là rán gà quay, rán cánh gà, chân gà. Simmer. Simmer, sủi ninh. Bacon. Bacon, thịt lợn muối xông khói. Crisp. Crisp, khoai tây chiên giòn. Nutritious. Nutritious, bổ dưỡng. Cereal. Cereal, ngũ cốc hoặc bánh ngũ cốc. Salami. Salami, xúc xích Ý. A clove of là một nhánh. Ví dụ một nhánh tỏi ta sẽ dùng a clove of. A stick of là một que, một thỏi hoặc một cái. Chúng ta có ví dụ là a stick of butter là một thanh bơ, một thỏi bơ. Hoặc a stick of gum là một cái kẹo cao su. Lean chicken là thịt gà nạc. Vinegar. Vinegar, giấm. Raw. Raw, tính từ sống. Sống ở đây là ăn sống, cái gì đó sống chứ không phải là sinh sống. Và trái ngược với từ raw, chúng ta có một từ chín, đó là từ ripe. Raw là sống và ripe là chín. Light. Light, bình thường ta biết từ này, danh từ của nó là bóng đèn, là ánh sáng. Tính từ nó còn có nghĩa là mịn hoặc nhẹ nữa. Light. Puree. Puree. Puree, nghiền mịn. Động từ nghiền mịn. Puree, nghiền mịn. Shallot. Shallot, cây hẹ tây. Người nước ngoài gọi là cây hẹ tây, nhưng chính xác ra nó chính là cái hành củ của mình đấy. Hành củ khô mà mình hay dùng để nấu nướng. Shallot. Garnish. Garnish, trang trí bày biện. Tender. Tender, đối với thức ăn thì tender nó sẽ có nghĩa là mềm. Với tính cách con người thì sẽ là dịu dàng. Tender, tính từ nhé. Mixer. Mixer. Mixer là danh từ máy trộn. Fiber. Fiber, ở đây R là âm câm. Chúng ta chỉ đọc là fiber, chất xơ. Longevity. Longevity, tuổi thọ. Pickle. Pickle, dưa muối. Staple. Staple, chính, hoặc là lương thực chính. Component. Component, thành phần. Horseradish. Horseradish là cải ngựa. Horseradish, cải ngựa. Chop. Chop, băm nhỏ, thái nhỏ. Slice. Slice, thái miếng mỏng. Grate. Grate, nạo. Marinate. Marinate, ướp thịt bằng nước ướp. Whisk. Whisk, đánh trứng, đánh kem. Sprinkle. Sprinkle, rắc. Spread. Spread, trải ra, căng ra, phết ra, đặc biệt là phết thức ăn. Các bạn nhìn vào hình này, chúng ta đang phết bơ hoặc phết xúc xích gì đó lên bánh thì mình dùng từ spread. Dip. Dip là chấm hoặc nhúng. Chấm cái gì đó thì mình dùng từ dip. Okay, thank you for watching. Goodbye and see you soon.